Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Nửa đêm thức dậy muốn đi vệ sinh, tôi thấy hai người đứng bên ngoài cửa sổ nói chuyện. Thật là buồn cười, ai nói vậy? Không phải có một người vừa mới thức dậy, tôi sợ đến mức nhắm mắt lại. Dùng mình, đây là tầng 6, lúc này cô bé lại nói anh ta lại ngủ rồi. Vốn còn muốn nói cho hắn một cái làm giàu cơ hội. Xem ra hắn không có duyên phận này. Trái tim tôi đập thình thịch, trước đây từng nghe qua câu chuyện tiểu tử tặng tiền là đến nhà gửi tiền cho bạn. Chẳng lẽ chuyện tốt này bị tôi với chúng rồi sao? Vừa nghĩ đến đây, lại nghe cô bé kia nói túi tiền dưới cầu hồ nhân tạo không ai lấy nữa. Sắp ngâm rồi. Xịt, đừng nói lung tung, tôi biết là không mang bạn đến. Đi đi, sau đó không có động tính. Tôi từ từ mở mắt, hai con ma biến mất. Sáng sớm hôm sau thức dậy có Triệu Minh, thói quen cho chúng tôi mấy quẻ. Cho chúng tôi biết hôm nay nên mặc quần áo màu gì. Ngoài ra còn có ghi chú. Nhưng khi đến lượt tôi, anh Sáng nói rằng bạn có một thảm họa máu. Tôi không tin, Triệu Minh lại nhìn biểu tượng. Các dấu hiệu nói rằng bạn sẽ chết trong nước. Tôi hoảng sợ, điều này thật kỳ lạ. Tôi đang định đến hồ nhân tạo thăm xem thử. Nếu ra tôi sẽ chết đuối. Tôi nghĩ rồi, vẫn là đem chuyện tối qua nói cho Triệu Minh biết. Hắn lập tức hoảng sợ, bạn ngốc quá. Cái gì mà quỷ tặng tiền chứ? Đó là hai con ma nước đang tìm người thay thế. Mồi cho bạn. Tôi lập tức đổ mồ hôi lạnh, cũng may có một người bạn cùng phòng hiểu biết, nếu không tôi chết thật rồi. Ai ngờ một người bạn cùng phòng khác lại không tin tà, tự mình lén chạy đến dưới cầu lấy tiền. Thật sự tìm được rồi, một túi nhựa màu đen phai màu. Bên trong có 10 tờ 100. Hắn kêu lên giàu có rồi, tôi tức giận. Chất vấn Triệu Minh. Nói ma nước tìm người thay thế sao? Cái quái gì vậy? Hắn chu mỏ, anh Lâm vẫn ổn, không có nghĩa là bạn đi sẽ không sao. Nhưng quẻ của anh Bân cho thấy hôm nay anh ta có tài sản bất ngờ. Tôi lập tức nổi giận. Đây rõ ràng là tài sản bất ngờ của tôi, 100.000 đồng. Quan trọng tiền này là của ai? Anh Lâm nghe muốn chia tiền, trực tiếp gấp gáp. Đương nhiên là của tôi. Tôi đã ngâm trong nước cả buổi sáng. Số tiền tìm thấy sao có thể là của bạn? Vậy nếu tôi không cho bạn biết thông tin này, bạn có thể tìm thấy số tiền này không? Vậy sao bạn không tự đi tìm? Chính bạn sợ chết. Tôi lập tức không nói nên lời. Rồi trẻ con hỏi, bạn nói phải làm gì? Ai ngờ Triệu Minh lại nói bát tự của bạn yếu nhất là tài vận, không có tài mệnh, đi thật sự sẽ chết. Tôi càng tức giận hơn, nếu tôi không có tài mệnh, tại sao hai con ma đó lại gửi tiền cho tôi? Họ đang móc mạng bạn. Tôi đang cứu bạn. Tôi không cần bạn cứu. Bình thường nghe bạn bốc toán cũng là để vui vẻ, thật sự coi mình là thần tiên sống. Mặt Triệu Minh đỏ đến tận tai, mặt đầy ủy khuất. Lúc này bạn cùng phòng Tiêu Sơn nói đừng cãi nhau nữa. Anh Lâm tôi nói bạn bao nhiêu mới chia cho người ta? Anh Lâm lập tức đếm ra 1.000 đồng, đập vào người tôi. Không phải chỉ muốn tiền sao? Cho bạn, tôi tức giận đóng cửa lại. Buổi tối về ký túc xá, anh Lâm mua điện thoại di động hàng đầu, máy tính chạm làm việc của CWU, cũng đã mua những cái mới nhất cho Triệu Minh và Tiêu Sơn, các đồ họa hiệu suất cao. Cái này đáng lẽ phải là của tôi, nhưng tôi không có gì cả. Càng tức giận hơn là ngày hôm sau, anh Lâm thuê một căn hộ sang trọng bên ngoài. Trước khi đi còn ném cho tôi một câu: ở chung phòng với một kẻ tham lam như bạn sẽ ảnh hưởng đến tài vận của tôi. Tôi run lên vì tức giận, thậm chí bắt đầu nghi ngờ là ba người bọn họ chung tay chơi tôi. Tôi càng nghĩ càng khổ sở, hôm đó vẫn không ngủ được. Sau nửa đêm, tôi mơ hồ lại nghe thấy giọng nói của hai con ma đó. Lại ngủ rồi? Không có gì, người phụ nữ trung niên thở dài, vốn còn muốn cho hắn thêm một cơ hội phát tài. Xem ra vẫn không có duyên phận. Trong lòng tôi ngạc nhiên, muốn trực tiếp ngồi dậy tiếp nhận duyên phận này, nhưng lại nghĩ chúng là ma, tôi không thể mạo hiểm. Ngay lúc này, cô bé lại nói tiếp. Có 10 thỏi vàng dưới cột thứ 3. Khi họ đào hồ, chỉ thiếu một cái xẻng là có thể đào được. Thật đáng tiếc. Hư thiên cơ chỉ cho người có duyên. Nói lung tung nữa thì chúng ta sẽ bị trừng phạt. Tôi thực sự không nên đưa bạn đến đây. Đi. Nói xong lại không có động tính. Tôi lặng lẽ nghiêng đầu nhìn. Hai con ma biến mất. Trong lòng tôi thầm nói 10 thỏi vàng, ít nhất là hàng triệu. Ai nói tôi không có tài mệnh? Số phận nên là của tôi, mãi mãi là của tôi. Tôi ngẫu nhiên chuẩn bị cả đêm đi Tâm Bình kiếm tiền. Ai ngờ vừa định ra cửa thì phát hiện Triệu Minh đang đứng chắn cửa. Hai thần quỷ kia không thể dễ dàng bỏ qua cho bạn, chắc chắn đã đặt cho bạn một cái mồi lớn hơn. Đừng đi. Trong lòng tôi run rẩy, làm sao anh ta biết hai con ma đó lại đến? Nhưng tôi không muốn bỏ lỡ cơ hội này nữa. Vì vậy, nói rằng đi chạy để giảm bớt tâm trạng. Tôi chưa bao giờ nhìn thấy hai con ma đó. Không ngờ Triệu Minh lại ngăn tôi lại. Bạn không bao giờ nghĩ rằng có 4 người trong ký túc xá. Tại sao chỉ có bạn mới có thể nghe thấy? Điều này rõ ràng không phải là nhằm vào bạn sao?
Lại nói tiểu quỷ phân xử nhiều nhất cũng là một lần cơ duyên. Sao có ai mỗi ngày ngồi bên cửa sổ chỉ nói với bạn? Chơi một lần lớn hơn một lần, không phải chỉ là sợ bạn không cắn câu sao? Nói rồi lấy điện thoại ra. Trên đây hiển thị một tin tức. 3 năm trước, một phụ nữ và một bé gái vô tình rơi vào trường bị chết đuối. Tôi đã xem 2 bức ảnh đó. Quả thật và những gì tôi nhìn thấy, 2 bóng người đó có chút giống nhau. Tôi lập tức hoảng sợ. Nhưng tại sao 2 con ma này lại theo dõi tôi? Triệu Minh đang định nói chuyện, ánh mắt đột nhiên nhìn ra ngoài cửa sổ. 2 người còn chưa đi. Nếu tôi nói bí mật của họ, chúng ta sẽ chết. Chân tôi mềm, suýt ngã xuống đất. Nhưng sự giàu có này đang ở ngay trước mắt. Nếu không thì thật đáng tiếc. Vì vậy, đề nghị Triệu Minh đi lấy vàng thỏi. Chúng ta chia đều nhé. Tổ tiên hắn học đạo nhất định có cách phá quân. Ai ngờ Triệu Minh lại từ chối. Vậy thì bạn không thể có vàng thỏi. Ai đi cũng phải chết. Tôi lại đổ mồ hôi lạnh. Nhưng đợi tối về đến ký túc xá, tôi mới phát hiện ra lại xảy ra chuyện. Bạn cùng phòng anh Sơn mất tích, ngay cả hành lý cũng không còn nữa. Tôi nhanh chóng liên lạc với anh ta, nhưng phát hiện anh ta đã hack WeChat của tôi. Ngay cả điện thoại di động cũng bị block. Tôi lập tức hoảng sợ. Quả nhiên mấy ngày sau trường học liền truyền ra tin tức, nói anh Sơn vớt được 10 thỏi vàng trong hồ nhân tạo, trị giá hàng chục triệu. Anh Sơn chạy ra nước ngoài, chụp ảnh xe sang trên mạng bên ngoài. Trong khi đó, trường học đã rào lại hồ nhân tạo, nói là sửa chữa, không cho ai vào, nhưng lại lén gửi một đội thám hiểm vào. Tôi tìm thấy Triệu Minh. Bây giờ tình huống này nên giải thích như thế nào? Điều kỳ lạ là Triệu Minh không đưa ra bất kỳ lời giải thích nào, chỉ là không hiểu sao nói một câu nhớ kỹ, đừng uống trà. Tôi hoàn toàn ngơ ngác, điều này có liên quan gì đến trà? Vấn đề là đây cũng không phải là câu trả lời tôi muốn. Ai ngờ Triệu Minh đột nhiên bắt đầu đóng gói hành lý. Tôi tóm lấy anh ta, ý bạn là sao? Tôi nói cho bạn biết, điều này không rõ ràng, bạn sẽ không rời khỏi đây đâu. Hắn thở dài và nói, quỷ nước tìm người thay thế sẽ có 3 cơ hội. Nói cách khác, họ chắc chắn sẽ trở lại. Và lần này đặt cược sẽ lớn hơn, vượt xa 10 thỏi vàng đó. Tôi phải rời khỏi đây, chỉ có thể kiềm chế không can thiệp. Hôm đó Triệu Minh cũng chuyển ra ngoài thuê nhà ở. Trong lòng tôi không biết nên ngạc nhiên hay tại sao toàn trường chỉ có Triệu Minh không có hứng thú với sự giàu có. Bây giờ trong hồ cũng hết nước rồi, quỷ nước cũng không có khả năng lại có cơ hội đòi mạng. Tôi muốn xem cơ hội thứ 3 này là gì. Ai biết sau hơn nửa tháng, 2 con ma đó chưa bao giờ đến. Trong lòng tôi đột nhiên hoảng sợ. Nó chỉ kết thúc như vậy sao? Không phải nói có 3 cơ hội sao? Tôi vừa bỏ lỡ nó, sự giàu có mà ông trời ban tặng sao? Khi tôi lo lắng, khi mất ngủ cả đêm, 2 con ma kia đột nhiên tới. Và lần này họ bay thẳng đến cạnh giường tôi, phát ra mùi rất khó chịu. Lạ thật, sao trong phòng này không còn ai nữa? Không phải tôi là người sống sao? Làm sao có thể không có ai? Ở đây không phải còn có một cái xác sao? Đầu tôi nổ tung ngay lập tức. Làm sao tôi có thể là một cái xác? Thi thể không phải cũng có mùi sao? Có mệnh có may mắn gọi người, có may không có mạng gọi là ma. Bát tự của hắn bị người lấy sạch sẽ rồi, trở thành người có mệnh không có vận mệnh, còn gọi là xác sống, tự nhiên không còn nổi tiếng nữa. Tôi hoàn toàn hoảng loạn. Không quan trọng có phải là ma hay không, đứng dậy phải hỏi rõ ràng. Nhưng tôi vật lộn nửa ngày nhưng không thể cử động được. Lúc này mới phát hiện tôi bị bóng đè, chỉ có thể nghe họ nói chuyện. Thảo nào chúng ta gửi tiền cho anh ta 2 lần, không thể bắt được. Hóa ra là bị người ta trộn tài vận. Đáng tiếc hơn là hắn có mệnh không sống được ngày mai. Chúng ta cho anh ta nhiều của cái hơn, cũng không có ý nghĩa gì. Đi thôi. Cô bé suy nghĩ một chút rồi nói ngày mai là lễ hội Mạnh Bà. Bà Mạnh sẽ ra ngoài bán trà lúc 12 giờ trưa. Bà uống thần tiên. Người uống được. Đến lúc đó tử sáu của hắn sẽ trở lại. Phụ nữ trung niên nhanh chóng ngăn cản. Làm thế nào bạn có thể lộ thiên cơ? Tôi không nên đưa bạn đến đây. Đi thôi. 2 con ma biến mất. Và tôi cũng đấu tranh. Đổ mồ hôi. Phản ứng đầu tiên là ngửi cánh tay của mình. Mùi thơm của sữa tắm. Tôi là người bình thường, không thể phân biệt được con người là gì. Tôi cố gắng bình tĩnh lại. Nếu 2 con ma muốn tìm tôi làm người thay thế, sao lại rắc rối như vậy? Điều quan trọng là bây giờ không có Triệu Minh để ngăn chặn chúng. Họ có 10.000 cách để kéo tôi xuống nước. Và tại sao họ lại nói về vấn đề bát tự của tôi? Ngoài ra, tôi chưa bao giờ nghe nói mà nước tìm thân thay thế còn phải mang theo bát tự. Nhưng ở trường, tôi chỉ nói với Triệu Minh. Ngày sinh của tôi. Trường học lâu như vậy, hắn mỗi ngày đều kiên trì bói toán cho chúng tôi. Chẳng lẽ thật sự có mục đích khác?
Vấn đề là anh ta nói chuyển đi thì chuyển đi. Chẳng lẽ là biết ngày mai tôi sẽ chết, để thoát khỏi sự nghi ngờ. Sau đó không hiểu sao không cho tôi uống trà. Có phải sợ tôi muốn về Bát Tự không? Tôi lại đổ mồ hôi lạnh, vì tôi đã nghi ngờ về hắn. Tôi không thể nghi ngờ hai con ma này cùng một lúc. Hơn nữa, bài học từ 2 lần mất tài sản trước tiếp tục đánh vào thần kinh của tôi. Nếu lại bỏ lỡ cơ hội này, tôi không chỉ mất tiền, đó là mạng sống, và tôi sẽ mạo hiểm. Ít nhất Mạnh Bà là chính thần của địa ngục, tin rằng không có ma dám gây rắc rối ở Mạnh Bà. Vì vậy, tôi tìm thấy ngôi đền gần nhất trên bản đồ. Sáng sớm ngày hôm sau đi đốt hương cầu bái. Ai biết được đó là một ngôi đền nhỏ rất tồi tàn. Đã lâu không có ai cúng dường. Trên cổng đài chỉ có một ít trái cây mốc và đồ ăn nhẹ. Lúc này tôi mới phát hiện ra mọi người không quá tin tưởng vào bà Mạnh. Tôi thấy bên trong âm khí dày đặc cũng không dám mang thêm. Đốt hương đơn giản, đặt một ít tiền công đức rồi nhanh chóng rời đi. Ai ngờ vừa ra ngoài thì gặp một bà già lưng gù. Con trai có uống trà không? Trong lòng tôi rất vui, đây chắc là bà Mạnh. Tôi nhanh chóng quỳ xuống gõ 3 cái đầu. Thế là bà già bán trà biến mất. Tôi nhanh chóng uống một ngụm lớn. Trong nháy mắt có một loại cảm giác tuyệt vời của Bát Tự trở lại cơ thể. Vì vậy, tôi dự định uống hết trong một hơi thở. Đừng uống. Đúng lúc đó đột nhiên có một giọng nói. Tôi nhìn lên, là một lão đạo sĩ. Đây là sư phụ của Quý Nước. Uống thì bạn sẽ chết. Tôi nhìn lại tách trà đó, biến thành một cốc nước hôi thối màu xanh lá cây đậm. Bên trong có chứa thuốc chống côn trùng và bồn rửa thối rữa. Tôi hét lên và ném sang một bên. Nôn liên tục. Cái quái gì vậy? Lão đạo nói, mỗi con ma nước đều chỉ có thể ở nơi mình chết. Tìm người thay thế. Nếu bồn tắm đó khô, chỉ có thể dùng nước sư phụ thay thế. Xem ra bạn là bị nước quỷ nhìn chằm chằm. Đầu tôi nổ tung ngay lập tức. Nhưng ma nước sao dám làm hại người ở cổng chùa Mạnh Bà. Ngôi đền này quanh năm không ai thờ phụng, đã bị quỷ dữ chiếm đóng từ lâu rồi. Trông bạn có vẻ tinh thần. Thật ra là thua quỷ. Bạn không phải tự mình đến đây để chết sao? Tôi ngã xuống đất. Xem ra thật sự không thể tin lời nói dối. Tôi nhanh chóng cầu xin lão đạo trưởng cứu tôi. Ai biết lão đạo nhìn chằm chằm đỉnh đầu tôi một hồi, đột biến sắc mặt. Con trai, nắp linh hồn của con đang sáng lên. Đây là bị người đánh cắp Bát Tự. Ai trộm từ 6 của tôi? Suy nghĩ một lát, nói có thể đồng thời bị người và quỷ đều nhắm trúng. Từ 6 của bạn nhất định rất lạ. Cho tôi xem nào. Tôi nhanh chóng nói ra Bát Tự của mình. Lão đạo trưởng bóp ngón tay tính toán một chút, đột nhiên cau mày. Bạn không tin tôi đã chết ít nhất 10 năm rồi. Xem ra lão đạo này thật sự rất có bản lĩnh. Những gì tôi đưa cho anh ấy là từ 6 của ông tôi. Vì vậy tôi nhanh chóng xin lỗi, nói về hoàn cảnh hiện tại của tôi, không ai có thể tin được nữa. Lão đạo trưởng cũng có thể hiểu tâm trạng của tôi. Sau khi ông ta đến xong Bát Tự thật của tôi, thở dài thì ra là vậy. Tôi không hiểu nghĩa là gì. Lão đạo nói, bạn có thường xuyên tìm người xem bói không? Hơn nữa chủ yếu là tài vận. Tôi nhanh chóng nhớ Triệu Minh mỗi ngày, nói với anh ấy chuyện bói toán cho tôi. Vậy anh ta nói gì về tài vận của bạn? Hắn nói tài vận Bát Tự của tôi yếu nhất, kho bạc bị rò rỉ, tài không có. Đó là từ 6 nghèo nhất mà anh ấy từng thấy. Đúng rồi, Bát Tự của bạn. Đó là một mô hình tốt hiếm có trong 100 năm. Hơn nữa, tháng 9 năm nay sẽ bắt đầu vận may 30 năm. Nói cách khác, sau này dù bạn nằm, cũng sẽ có tiền để vào tài khoản của bạn. Vì vậy, anh ấy bắt đầu tính toán cho bạn. Chỉ cần đủ 100 ngày, có thể ăn cắp Bát Tự của bạn. Tôi nhanh chóng tính ngày nhập học. Hôm nay, tính toán cho tôi đúng 100 ngày. Tôi đổ mồ hôi lạnh. Thì ra hắn cũng đang hại tôi. Thật sự không ngờ, bạn cùng phòng của tôi cả ngày lẫn đêm hóa ra là loại người này. Nhưng hai con ma nước kia thì chuyện gì vậy? Lão đạo thở dài nói. Dương quẻ tính người, âm quẻ là ma. Bởi vì bạn chưa chết, vì vậy, anh ta phải nhờ ma giúp đỡ. Chuyện xảy ra là trong hồ của trường bạn có 2 con ma nước. Vừa vặn đến ngày tìm người thay thế trong 3 năm. Cho nên họ liền liên thủ làm hại bạn. Nhưng tôi không hiểu, tại sao Triệu Minh lại nhiều lần ngăn cản. Mà nước quyến rũ tôi đây, mọi thứ đến 3 mới được tính. Ví dụ như phải quỳ 3 cái đầu. Nhưng hôm nay là lần thứ 3. Ảnh, tại sao bạn lại nhắc tôi? Nước thì sao? Nếu không thì làm sao bạn có thể uống được? Tôi chợt nhận ra,
quỳ xuống cầu xin lão đạo cứu tôi. Lão đạo lập tức lấy ra một cái bình, sau đó dùng kim bạc đâm vào ngón áp út bên phải của tôi, đổ một giọt máu lên giấy nổi. Hắn vẫy tay, giấy nổi bốc cháy ngay lập tức. Lão đạo làm tan chảy bình cốc vào một cái trong ống tre nhỏ đầy nước, đóng nắp lại và đưa cho tôi, sau đó quay lại con đường cũ. Trong lòng luôn thầm nhớ tên mình. Bất kể nghe thấy âm thanh gì, đừng quay lại, chờ đợi để nhìn thấy một con rùa. Chỉ cần đổ nước nổi này lên vỏ rùa, có thể lấy lại bát tự. Những việc còn lại để tôi xử lý là được. Tôi nhớ, lắc lại ngay lập tức. Thật kỳ lạ, tôi đã trở lại ký túc xá, không nghe thấy bất kỳ âm thanh nào phía sau, không thấy con rùa nhỏ nào. Trong lòng tôi đột nhiên không kiên định nữa. Có thể nào tôi lại bị trúng âm mưu của kẻ xấu trong cơn hoảng loạn? Sau khi bình tĩnh lại, tôi cẩn thận đặt lại rồi. Mặc dù câu nói của lão đạo là hợp lý, không thể tìm thấy bất kỳ lỗ hổng nào, nhưng vùng đất nghèo nàn này, sao lại đột nhiên xuất hiện lão đạo sĩ? Và ông ấy đã đến để cứu mạng tôi. Tôi nhìn vào ống tre, nước nổi chứa ngày sinh của tôi. Đột nhiên một ý nghĩ xuất hiện, làm tôi hoàn toàn hoảng sợ. Đổ ngày sinh của tôi xuống nước, có phải tương đương với việc nhấn chìm tôi không? Cũng chính là hoàn thành thân thay thế của ma nước. Vậy lão đạo có thể cũng là một con ma nước không? Lấy cái này từ tay hai tên khốn đó. Cho tôi một câu chuyện logic, làm tôi bối rối, sau đó để tôi ngoan ngoãn chờ chết trong ký túc xá. Tôi hoàn toàn rối tung lên, lập tức liền định đi tìm Triệu Minh. Bởi vì Triệu Minh mới là bước đột phá duy nhất trong tình huống này. Nếu anh ấy không trả lời điện thoại của tôi, chứng minh lão đạo nói đúng. Hắn đã có được tử sáu của tôi rồi, tự nhiên muốn thoát khỏi quan hệ với tôi. Nếu anh ấy muốn gặp tôi, vậy thì chứng minh lão đạo này có vấn đề. Hắn là cơ hội cuối cùng của tôi. Thế là tôi gọi cho anh ta, nói trước đây mình nói quá đáng, muốn đi xin lỗi trực tiếp anh ấy. Ai biết Triệu Minh không nói hai lời liền đưa địa chỉ cho tôi, chỉ bảo tôi xuống dưới nhà anh ta. Khi lên lầu nhất định phải đi ngược lại. Tôi không hiểu nghĩa là gì. Triệu Minh bảo tôi đừng hỏi thêm, cứ nghe lời hắn. Trái tim tôi lại run rẩy. Chẳng lẽ Triệu Minh biết chuyện giữa tôi và lão đạo? À, đi ngược lại là phương pháp phá lão đạo. Hay là Triệu Minh biết tôi đã trúng mưu mẹo của lão đạo, lại hướng dẫn tôi cách phá pháp. Tưởng đã tìm được đường sống, không ngờ lại là một cái lạc đường. Tôi cũng không thể quản lý nhiều như vậy nữa. Ngay cả trúng kế cũng tốt hơn là chờ chết ở đây. Nhưng đến trước cửa nhà anh ta, khi tôi bắt đầu quay đi, phía sau đột nhiên có tiếng động, đừng đi lùi, bạn sẽ chết. Tóc tôi dựng đứng ngay lập tức. Phía sau đột nhiên có tiếng động, đừng đi lùi, bạn sẽ chết. Tóc tôi dựng đứng ngay lập tức. Là tiếng của con ma nước nhỏ đó. Theo Triệu Minh, tôi nên đi ngược lại. Nhưng theo ông lão nói, bất cứ khi nào bạn nghe thấy bất cứ điều gì đừng để âm thanh đi ngược lại. Tiểu thủy quỷ này sao lại giống như lão đạo nói? Tôi lại ngơ, gã này sớm không đến muộn không đến, lại đến vào giờ này. Tôi có nên đi lùi không? Ngay lúc này, phía sau lại truyền đến giọng nói của người phụ nữ trung niên kia. Nghe lời, không thể nói lung tung nữa. Đi với tôi. Nói xong kéo cô bé đi rồi bỏ đi. Ngay sau đó là cô bé, tiếng khóc đau lòng. Anh trai đừng đi lùi, sẽ chết thật đấy. Sao cô ấy lại gọi tôi là anh trai? Tôi càng ngày càng bối rối. Đột nhiên điện thoại đổ chuông là Triệu Minh. Tôi nghĩ rồi, hay là đem tình huống hiện tại nói cho hắn biết. Triệu Minh lập tức hoảng sợ, đừng tranh đoạt mạng. Bạn phải tin tôi. Tôi sắp phát điên rồi, cả hai đều phải chết. Chẳng lẽ hôm nay tôi không thoát được kiếp này sao? Thế là tôi ép Triệu Minh hỏi vì sao phải đi ngược lại. Không ngờ Triệu Minh lại nói, hai con ma nước kia bên cạnh bạn vẫn chưa đi. Một khi tôi nói rõ pháp môn, họ sẽ nghe thấy tôi. Cả hai chúng ta sẽ chết. Tôi sẽ nói cho bạn biết khi nào bạn cứu tôi. Sắp hết thời gian rồi. May mà Triệu Minh ở cửa phòng dẫn đường cho tôi. Tôi thuận lợi vào phòng của Triệu Minh. Triệu Minh đóng cửa lại, dán một tấm phù hiệu lên cửa. Thở phào nhẹ nhõm, tôi nhanh chóng hỏi anh ta rốt cuộc đây là tình huống gì. Triệu Minh vẻ mặt hoảng sợ. Tôi đã lo lắng chuyện gì đó sẽ xảy ra với bạn. Tôi sẽ bóc cho bạn một quẻ, trên hộp treo cho thấy bạn đã chết. Tôi lập tức sửng sốt. Không phải tôi sống tốt sao? Bạn đã bị ma nước kéo đi làm thế thân rồi. Làm sao có thể? Chẳng lẽ lão đạo kia thật sự là một con quỷ nước, lấy bát tự của trong nước tương đương với việc nhấn chìm tôi sao? Tôi đang định nói với Triệu Minh, đột nhiên nhìn thấy trên bàn của Triệu Minh đặt một cái mai rùa. Tôi vừa mới nhớ ra, Triệu Minh tính toán cho tôi luôn dùng mai rùa. Hắn nói mai rùa bói toán hiệu quả nhất. Chẳng lẽ lão đạo nói con rùa nhỏ
Đề cập đến cái mai rùa này, Triệu Minh đột nhiên gọi tôi đến trước mai rùa. Sau đó lấy ra một cây kim bạc, chuyển phát nhanh một giọt máu trên vỏ rùa này. Tôi vô thức rút tay lại. Sao lại phải chảy máu? Ai ngờ Triệu Minh lại gấp hơn. Nếu không phải dùng cái vỏ rùa nghìn năm này, đặt cả ngày vừa treo bảo vệ tử 6 của bạn, bạn không thể nào còn sống đến nhà tôi được. Tôi thực sự không thể phân biệt được rốt cuộc ai muốn hại tôi. Tinh thần tôi gần như suy sụp, quỳ trên mặt đất. Nếu bạn muốn giết tôi, cứ làm đi. Đừng tra tấn tôi nữa. Mệt quá, bạn ngốc quá. Tôi đã cứu bạn, làm sao có thể làm hại bạn? Tôi không chịu nổi nữa. Lấy chuyện hôm nay gặp lão đạo, đã nói với anh ấy tất cả. Triệu Minh nghe xong vẻ mặt hoảng sợ. Mạnh bà và lão đạo đều là hai con quỷ nước kia biến thành. Vậy tại sao lão đạo lại ngăn cản tôi, không cho tôi uống nước bụng ướt của bà Mạnh? Không phải đã nói với bạn rồi sao? Tôi dùng cái vỏ rùa ngàn năm tuổi này để đặt một ngày vừa mới treo lên bảo vệ tử 6 của bạn. Hai người này là phát hiện cho bạn uống nước bụng ướt, không thể hoàn thành cú đúc nữa. Tôi sẽ xem xét kỹ hơn. Quả thật có một ghi chú màu đỏ dưới vỏ rùa. Trên đó viết chữ sinh nhật của tôi. Triệu Minh tiếp tục nói, quỷ nước kéo người không có bát tự xuống nước, không khác gì kéo một cục thịt sống xuống nước, không thể hoàn thành đôi cơ thể. Cho nên hắn mới lại nghĩ cách muốn tử 6 của bạn, ngâm tử 6 của bạn trong nước nổi. Qua 3 canh giờ thần tiên cũng không cứu được. Và tôi bảo bạn đi ngược vào nhà là bởi vì ma chỉ có thể đuổi theo người miễn là bạn đi lùi. Đi một bước thì hắn tránh xa một bước. Giờ bạn đã hiểu chưa? Tôi hiểu rồi. Nhưng tôi vẫn không hiểu, tôi vẫn còn sống. Tại sao quẻ của bạn nói rằng tôi đã chết? Đây là Triệu Minh kéo tôi đến trước gương. Tự xem đi. Ngay lập tức chân tôi mềm nhũn. Trong gương tôi gục đầu, nhỏ giọt nước khắp người, sắc mặt trắng bệch, trông như bị chết đuối trong nước. Tôi nhanh chóng cầu xin Triệu Minh cứu tôi. Triệu Minh lại lấy kim bạc ra. Bây giờ chỉ có thể nhỏ máu từ ngón tay áp út của bạn lên mai rùa để được sống. Chúa vừa cứu mạng bạn. Quỷ nước mất đi cơ hội thứ 3 này. Tôi không thể lấy bạn nữa. Không nói hai lời, tôi lấy kim bạc và đâm ngón tay. Sau đó vắt một giọt máu, giọt vào giữa mai rùa. Những giọt máu nhanh chóng bị mai rùa hấp thụ. Triệu Minh thở phào nhẹ nhõm, kéo tôi đến trước gương một lần nữa. Chắc chắn rồi, trong gương mặt tôi bắt đầu từ từ đỏ lên. Trên người cũng không còn nhỏ giọt nữa. Thần kinh căng thẳng của tôi lúc này mới thư giãn. Triệu Minh nói nguyên thần của tôi vẫn còn ở ký túc xá. Hãy để tôi quay lại và nằm trên giường. Cho dù nghe thấy âm thanh gì cũng đừng mở mắt, đừng trả lời. Cho đến sáng là có thể được cứu hoàn toàn. Tôi nhớ. Nhưng tôi vừa đi ra ngoài liền trực tiếp đến khách sạn mở một phòng. Tôi không thể quay lại ký túc xá để chết, bởi vì Triệu Minh cũng có vấn đề. Tôi ngồi trên sofa nhìn chằm chằm ra ngoài cửa sổ, định gọi điện về nhà tìm người cao nhân. Nhưng lúc này, đột nhiên cảm thấy có người kéo chân tôi một cái. Tôi quay đầu lại, nhưng lại thấy cô bé đứng bên cạnh tôi. Anh ơi, đừng sợ. Tôi không phải ma nước, không phải để tìm người thay thế. Tại sao tôi phải tin bạn? Cô bé cười, mùi của ma nước là mùi của cừu, mùi của ma đất là mùi giấy cháy. Không tin bạn ngửi đi. Nói rồi giơ tay lên, lại gần tôi một bước. Tôi vô thức trốn. Bất kể nước quỷ đất quỷ, bạn vẫn là một con ma. Cô bé ngẩng đầu lên. Anh ơi, thật sự không biết tôi ư? Tôi đến để đền ơn. Tôi nhìn khuôn mặt nhỏ nhắn non nớt này thật sự không nhận ra. Tôi là Tiểu Tuyết. Có rất nhiều người tên là Tiểu Tuyết. Tôi không có ấn tượng gì cả. 3 năm trước, tôi bị bệnh bạch cầu. Bạn đã quyên góp cho tôi rất nhiều tiền. Tôi chợt nhận ra, 3 năm trước, tôi nhìn thấy một cô bé trên bờ sông. Bởi vì bị bệnh bạch cầu, gia đình không có tiền điều trị, mẹ ông con muốn nhảy xuống sông chết cùng nhau. Tôi nhìn rất đau lòng. Tôi đã đem tiền, hơn 5.000 đồng dự định đi du lịch. Tất cả đều tặng cho cô ta. Sau đó, người qua đường bị chụp ảnh vụ việc này đã đăng lên mạng. Cô bé lần lượt nhận được rất nhiều tiền quyên góp. Nhưng cô gái nhỏ nói, bệnh của cô ta tốn bao nhiêu tiền cũng không chữa được. 2 năm sau thì chết. Mẹ cô ta cũng treo cổ tự tử. Nhưng họ quá tức giận, không vào được luân hồi, đã được đặc biệt phê duyệt đến nhân gian báo ân, gửi tiền cho những người đã giúp đỡ họ. Nhưng không được tiết lộ danh tính. Do gì thiên cơ, nếu không sẽ bị thiên đạo trừng phạt. Sau khi hoàn thành thì có thể nạp vào luân hồi. Tôi mới hiểu, hộp 100.000 bảng phía trước, 10 thỏi vàng đều là thật. Triệu Minh của nhiên đang nói dối tôi, bọn họ của nhiên là đến báo ân. Lúc này, mẹ của cô gái đột nhiên xuất hiện, trong tay cầm một miếng vải trắng, gặp tôi là một lời xin lỗi, nói họ gửi tiền cho tôi 2 lần liên tiếp. Tôi không bắt được,
Lúc này mới phát hiện có người đang tính toán âm quẻ sau khi đánh cắp tử 6 của tôi. Thế là liền xin một chén canh hoàn hồn từ chỗ bà Mạnh, hy vọng có thể lấy lại bát tự của tôi. Không ngờ lại có một con ma nước mạnh hơn. Họ không thể đánh bại hắn, chỉ có thể trơ mắt nhìn con ma nước dẫn tôi đến đường chết. Khi tôi đi xuống nhà của Triệu Minh, con gái cô ta lại cố cứu tôi. Nhưng trong khoảnh khắc đó, cô ấy vẫn không thông minh, sợ con gái bị trừng phạt vì tiết lộ danh tính, càng sợ Triệu Minh đánh chết hai người bọn họ. Giờ họ là ma rồi. Sau khi chết sẽ biến thành ngọa quỷ, muốn tái sinh thành người. Tôi không biết nó sẽ mất hàng trăm, hàng ngàn năm, nhưng con gái cô ta không chịu, phải cứu tôi. Cho dù biến thành ngọa quỷ, cũng không thể để ân nhân bị người xấu hại chết. Nếu không thì còn là gì nữa. Chính mình lúc này mới hạ quyết tâm, sau đó mở miếng vải trắng trong tay ra. Trên đó là một chữ tiêu màu đỏ. Nói thủy quỷ sợ nhất là chữ tiêu do của máu heo đen. Nhưng Triệu Minh không dễ đối phó, bởi vì Triệu Minh dùng vỏ rùa ngàn năm để bày ra hình lục giác, khóa tử 6 của tôi. Và tôi đã nhỏ máu ngón áp út lên mai rùa. Máu ngón áp út của đền thần Sơn Quỷ thuộc về máu ma. Một khi nhỏ giọt lên, những con ma nhỏ như họ không có cách nào để thay đổi tình hình. Hắn nói hai mẹ con hắn không sợ chết nữa, nhưng trong trường hợp không thể lấy lại tử 6 của tôi, hy vọng tôi không ghét họ. Nước mắt tôi nghe đều rơi xuống. Chụp đầu cô bé. Lần này anh trai sẽ cứu bạn một lần nữa. Hai mẹ con họ đột nhiên choáng váng. Hai mẹ con họ đột nhiên mạnh mẽ. Tôi một cước đá ra Triệu Minh cửa phòng. Triệu Minh đang ngồi thiền, không có gì hoảng sợ khi thấy tôi vào, mà là rất bất đắc dĩ thở dài hừ. Điều lo lắng nhất vẫn xảy ra. Tôi cũng không có gì, đừng diễn nữa. Mà nước là mùi cừu, quỷ đất là mùi giấy cháy. Bạn nói lao đạo là khi hai con ma đó thay đổi thì đã mặc giúp rồi. Làm sao cùng một con ma có thể có hai mùi? Lập tức sắc mặt Triệu Minh liền thay đổi. Không ngờ bạn lại thông minh. Nhưng bạn đã chết. Tôi cười. Nếu chữ viết ngón áp út là chữ viết ma, vậy ngón giữa viết hẳn là thần viết. Không biết bạn là quỷ dữ, thần viết chương âm quẻ sẽ phản ứng như thế nào? Triệu Minh hoàn toàn hoảng loạn. Không có gì, tôi đã đọc thần chú nhiều lần như vậy mà không có tác dụng. Bạn lừa lão Vương giết lão cho tôi. Nói xong một chương ninh lục thủy quỷ xuất hiện từ hư không. Nó nhảy vào tôi. Tôi lập tức vứt tấm vải trắng viết chữ tiêu kia đi, bọc lại con ma nước. Lão Vương trần truồng ngã xuống đất. Lão Vương lập tức biến thành một vũng nước đen. Triệu Minh cũng chết lặng. Ngay lúc đó, bầu trời bên ngoài đột nhiên u ám. Gửi một tiếng sấm, tôi biết Triệu Minh sẽ bị đối đầu. Và Triệu Minh cũng hoảng sợ, liền quỳ xuống. Anh Kiệt, tôi biết đó là lỗi của tôi khi đánh cắp tử 6 của bạn, nhưng cho đến nay, tất cả những gì bạn nhìn thấy đều là ảo ảnh. Miễn là bạn gõ 3 cái đầu vào vỏ rùa này, tôi sẽ nói cho bạn biết sự thật. Tôi không ngờ Triệu Minh trước khi chết vẫn có thể nói những lời vô lý như vậy. Lúc này bầu trời lại một tiếng sấm nữa, sét đánh vào cửa sổ. Triệu Minh hoàn toàn hoảng loạn, khóc và nói sự thật là tôi đã tính ra hai tên cướp này sẽ đến tìm bạn trả thù, và bạn có tài vận tốt như vậy. Nếu như không còn nữa, thật đáng tiếc. Mới có tâm trộm, trước khi chúng giết bạn, đánh cắp tử 6 của bạn. Mặc dù bây giờ bạn đã nhìn thấu kế hoạch của tôi, nhưng tất cả chúng ta đều bị hai con ma đất kia chơi đùa. Chúng ta đều phải chết. Tôi mắng Triệu Minh vô sỉ, trước khi bị trời phạt còn không quên chôn cất. Ai biết Triệu Minh còn gấp hơn. Hai người bọn họ là người chết. Quỷ chết đều thuộc về quỷ. Ác quỷ chỉ nhớ thù không nhớ ân. Sao bạn không hiểu? Trong lòng tôi hoảng sợ một chút, nhưng tôi đã từng quyên góp cho họ. Cho dù không phải là đại ân, cũng không thể coi là thù. Lúc đầu tôi cũng nghĩ họ chỉ muốn giết bạn. Đến bây giờ tôi mới hiểu, họ cũng thích tử 6 của bạn rồi. Con gái ông ta khổ, tái sinh thêm 100 lần nữa vẫn là nghiệp xấu, cho nên hắn muốn con gái hắn mượn thân thể của bạn, vận may bát tự, tận hưởng cuộc sống. Nhưng tôi không nhìn thấu sự thật, đến cướp tử 6 của bạn. Vì vậy, họ muốn lợi dụng bạn để giết tôi. Tình huống hiện tại là một khi tôi bị sét đánh chết, bước tiếp theo của họ là giết bạn. Không ngờ lúc này, tôi lại bị Triệu Minh làm loạn. Lúc này lại có một tia sét đánh tới, suy chút nữa thì đâm vào nắp linh hồn của anh ta. Tôi biết bạn rất khó tin, nhưng hãy nghĩ về nó. Nếu không có sự can thiệp đột ngột của tôi sợ bạn đã chết rồi. Hơn nữa bây giờ tôi đã bị buộc phải phạt, không thể làm tổn thương bạn nữa. Nhưng ít nhất chỉ cần có tôi ở đây, hai con quỷ đó sẽ không dám làm tổn thương bạn. Đến lúc đó chúng ta ba bên đối đầu một chút, bạn sẽ biết câu trả lời. Tôi thực sự bị Triệu Minh nói động lòng. Tạm thời duy trì cân bằng, an toàn hơn nhiều so với việc đưa ra quyết định bốc đồng. Ngay khi tôi do dự, khi định quỳ lại con rùa, sự xuất hiện bất ngờ của cô bé đó.
Bạn không được tin anh ta. Một khi bạn gõ đầu, có nghĩa là bạn đồng ý đưa tử sáu cho anh ta. Mọi thứ sẽ kết thúc, nhưng bạn sẽ chết. Tôi chợt nhận ra, Triệu Minh lại hoàn toàn sụp đổ. Thằng khốn, đây là cách bạn định trả ơn ân nhân của mình sao? Lão tử cho dù chết cũng phải thu phục bạn trước. Triệu Minh từ phía sau rút ra một thanh kiếm gỗ đào, đi về phía cô bé Pi. Tôi xoay người bảo vệ cô bé. Ngay lúc này, một tia sét đánh vào thiên linh nắp của Triệu Minh. Triệu Minh đã chết, nhưng ngay sau đó, linh hồn đã thoát ra khỏi cơ thể. Ánh sáng lập tức biến thành ma, đi ra với cô bé một lần nữa. Lúc này, mẹ của cô bé đột nhiên xuất hiện, giết chết hồn ma của Triệu Minh. Triệu Minh liên tiếp chết 2 lần. Tôi em rằng hàng ngàn năm đều khó làm người. Tôi chỉ vào thân thể của Triệu Minh. Anh trai nói cứu bạn một lần nữa, chính là để cho bạn mượn thân thể của hắn sống sót. Một đứa trẻ ngoan, đáng để tận hưởng thế giới này. Cô gái nhỏ cười ha hả chạy qua, cố gắng hết sức để chiếu sáng cơ thể. Thấy vậy, tôi lập tức hiểu ra sự thật cuối cùng. Nhanh chóng nhặt gỗ đào trên mặt đất lên. Tốc độ. Chỉ nghe một tiếng, con ma nữ không có khả năng tự vệ đó bị ngọn lửa đỏ nuốt chửng, khóc trong bối rối và đau đớn. Nhìn thấy cô ấy bị thiêu rụi, tảng đá treo trong lòng tôi lúc này mới đặt xuống. Cũng may thanh kiếm gỗ đào này là thật. Trong khi đó, Tiểu Tuyết còn chưa chiếm thân thành công, một khuôn mặt bị sốc và khó hiểu khóc lớn. Hỏi tại sao? Sao bạn lại giết cô ta? Tôi lạnh lùng chống lại cô ta, đừng giả vờ nữa. Hai người không phải là để nạp vào luân hồi để báo ân sao? Làm thế nào để xem xét sâu? Tiểu Tuyết vừa bị sốc, bị cơ thể phản kháng. Quên chuyện này đi. Hắn lập tức điên cuồng muốn chạy trốn. Cơ thể này từng mơ ước, lúc này giống như xiềng xích của sự chết, làm cho hắn không thể thoát ra.